Những chiếc gai lưng trông rất ngầu và hung dữ, những móng vuốt sắc nhọn dường như có khả năng xé xác mọi con mồi. Cánh mũi to sần sùi như biểu thị sự đáng sợ của chúng. Nhìn kỹ hơn, hóa ra đó là một phiên bản thu nhỏ của Godzilla. Bạn nghĩ rằng nó rất hung dữ, nhưng thực chất những chiếc gai trên lưng dùng để hù dọa người. Móng vuốt là để leo núi, lỗ mũi dùng để hắt hơi mà thôi. Ngay cả thức ăn cũng chỉ là thực vật và tảo biển. Nó là loài thằn lằn duy nhất trên thế giới có thể kiếm ăn ở biển. Chúng thường dành thời gian phơi nắng trên đảo. Thứ duy nhất nó có thể ăn chính là vật liệu làm tổ hàng xóm, nhưng không dễ lấy mà ăn được. Bạn thấy đấy, nó rất nhút nhát. Mặc dù là hàng xóm nhiều năm, nhưng họ không hợp nhau và thường xuyên bị hàng xóm bắt nạt. Buồn thật chứ, không cho thì thôi, tự đi kiếm ăn vậy. Và nó nhảy xuống biển. Loài kỳ nhông biển này chỉ cần một hơi thở, có thể ở trong nước trong nửa giờ. Nhưng nó không thể chịu được cái lạnh của nước biển. Trong khi hàng xóm của nó có thể ở trong nước cả ngày. Khi lặn xuống biển, nó phải tận dụng thời gian ăn thật nhanh, rồi trồi lên mặt nước biển. Nếu không cơ thể bị mất sức, sẽ rất nguy hiểm. Móng vuốt sắc nhọn của chúng cho phép chúng bám vào những bức tường đá, cuối cùng quay trở lại bờ. Mỗi lần kiếm ăn giống như một trận chiến sinh tử, nhưng chúng phải trải qua điều này mỗi ngày, trừ khi chúng có thể mạnh mẽ hơn những người hàng xóm của mình. Thế giới dưới biển muôn màu muôn vẻ. Tại điểm gặp nhau của Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương, đây là vùng biển sôi động nhất trên trái đất. Ở đây có đủ loại sinh vật kỳ lạ và những sinh vật cực kỳ xấu xí. Mực lửa là loài rất đặc biệt, con đực chỉ dài 5 cm, tốc độ đi bộ rất chậm. Vốn dĩ nó là bậc thầy cải trang, nhưng bây giờ chàng ta muốn trở thành trung tâm của sự chú ý, vì nó đang tìm bạn đời. Người bạn đời của nó có kích thước lớn gấp 4 lần nó, nhưng chỉ vẻ ngoài sáng sủa thôi thì chưa đủ, anh ta cần phải có sức mạnh. Sức mạnh để làm gì á? Để đưa nó vào miệng đối phương một cách trực tiếp và hợp vệ sinh. Nếu không được thì anh ta làm thêm vài lần nữa. Lần này cuối cùng anh cũng thành công. Con cái bò vào dưới một cái vỏ sò, nhả trứng ra. Sau 3 tuần, trứng sẽ nở và mực con xuất hiện. Chỉ vài tháng sau nó đã trưởng thành và có thể bắt đầu tìm kiếm một người bạn đời giống như cha mình. Có lẽ đó là tình yêu nhanh nhất thế giới. Một bữa tiệc đại dương đang diễn ra ở một vùng biển khác. Hàng ngàn con cá heo cùng nhau lên đường săn mồi. Chúng tìm thấy một dòng hải lưu lạnh, có chứa thức ăn của chúng trong đó. Những con chim mỏng biển cũng bay theo sau. Chúng biết đó là cách nhanh nhất để có được một bữa ăn. Đàn cá trích này là mục tiêu của họ. Những con cá heo vây quanh đàn cá và lùa chúng thành một quả bóng. Để ngăn chặn chúng trốn trở lại biển sâu, cá heo tấn công lên từ bên dưới. Những con chim mỏng biển cũng tham gia vào bữa ăn. Chúng từ trên cao và lao xuống nước với tốc độ lên tới 80 dặm, như một viên đạn xuyên qua nước. Hàng ngàn kẻ săn mồi trong chớp mắt được tập hợp lại bởi các dòng hải lưu hỗn loạn. Cá mập cũng tới tham gia bữa tiệc. Sau một thời gian, con mồi đã không còn nhiều nữa. Dòng hải lưu giống như những con đường cao tốc trong đại dương, mang những kẻ săn mồi đến thưởng thức bữa tiệc rồi nhanh chóng rời đi, bỏ lại một vùng biển lấp lánh đầy tinh mang vảy cá dập dềnh theo cơn sóng. Một cái bồn cầu khổng lồ bất ngờ xuất hiện trên mặt biển. Nhìn kỹ hơn thì ra là một con cá voi đang bắt cá. Nó mở miệng hết mức có thể và chờ đợi những con cá hoảng loạn nhảy vào miệng. Đây là một loại phương pháp bắt cá tiết kiệm thời gian và tiết kiệm sức, nhưng ban đầu không phải là chúng luôn săn mồi như vậy. Những thay đổi trong đại dương đã khiến chúng phát minh ra phương pháp săn bắt như vậy. Nước thải thải ra từ các hoạt động sản xuất nông nghiệp, công nghiệp ngày nay đã khiến đại dương trở nên khó thở. Nhiều loài cá phải nổi lên sống gần mặt nước, bằng cách này chúng mới có thể có đủ oxy. Cá voi ăn những con cá này, vì vậy nó chỉ có thể sống trên mặt nước. Cá voi tiêu thụ rất nhiều năng lượng để vận hành một cơ thể nặng tới 15 tấn của mình. Quần thể cá thưa thớt khiến việc đánh bắt thức ăn trở nên đặc biệt khó khăn, liên quan đến sự sống còn, nên chúng đã sáng tạo ra một cách săn mồi hoàn toàn mới. Phương pháp này hầu như không đòi hỏi nỗ lực thể chất, chỉ cần mở miệng và chờ đợi, đồng bạn sẽ lùa cá vào miệng. Nhờ nắm giữ được kỹ năng mới, cuối cùng chúng cũng tìm được lối thoát. Không chỉ cá voi, để sinh tồn, các loài động vật đều phát triển những kỹ năng riêng cho mình. Đây là nơi thủy triều mạnh nhất và hỗn loạn nhất thế giới. Những dòng hải lưu ngầm tạo thành xoáy nước, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm. Hầu hết các loài động vật đều sợ đến đây, ngoại trừ những chuyên gia lướt sóng này. Vịt châu Âu là một trong số ít những con vịt hoàn toàn phụ thuộc vào đại dương để sinh tồn. Nó cũng loài động vật duy nhất có thể sống lâu ở xoáy nước nguy hiểm này. Đây là những món ăn ưa thích của chúng. Thân thể chúng rất khỏe mạnh và có thể ổn định mình trong dòng nước xoáy hỗn loạn. Nhờ khả năng này nên chúng thoải mái tận hưởng bữa tiệc mà không lo kẻ khác tới tranh cướp thức ăn. So với cơn thủy triều dữ dội, cuộc sống ở đây thật nhàn nhã. Khi có nguy hiểm, chúng ngay lập tức chui xuống cát và biến mất. Tại sao không chơi trốn tìm với cá heo nhỉ? Nhưng cá heo không dễ bị lừa như vậy. Chúng sử dụng khả năng định vị bằng sóng âm, tìm chính xác vị trí của cá nhỏ, sau đó thò miệng xuống cát và kéo cá ra, đợi cho đến khi đàn cá heo ăn no rồi rời đi. Những con cá nhỏ xuất hiện trở lại. Hôm nay chúng đã thoát khỏi thảm họa. Ngoài việc săn mồi, còn có việc sinh sản ra thế hệ hậu đại. Cá mập bơi về nơi nó đã được sinh ra, nó cũng đang định sinh con ở đây. Nó vừa bơi vừa sinh con. Sau khi sinh con, cá mẹ trở lại biển mà không hề ngoảnh lại, để mặc cho bọn trẻ mới sinh tự diệt. Những đứa trẻ mới sinh đi qua khu rừng ngập mặn, bằng trực giác đến một hồ nước. Trong 2 năm tới, bọn chúng sẽ ở chỗ này săn bắt sinh sống, học kỹ năng sinh tồn và cuối cùng trở thành thợ săn hàng đầu trong đại dương. Trong hàng triệu năm, đại dương đã giữ cho hành tinh của chúng ta cuộc sống bất tận. Các hoạt động của con người ngày nay đang khiến đại dương gặp nguy hiểm. Chỉ bằng cách ngăn chặn sự tàn phá với đại dương, hệ sinh thái lớn nhất này mới có cơ hội phục hồi. Sự chuyển động của vỏ trái đất đã làm thay đổi cuộc sống của những con gorilla bản thu nhỏ, khiến một số chúng phải di cư tới sống ở bờ biển. Còn một số sinh sống trong không gian miệng núi lửa này, nên đã có người quyết tâm đi tìm hiểu. Họ sẽ chụp ảnh một con vật ở đó, nhưng địa hình ở đây dốc và các trận động đất định kỳ khiến miệng núi lửa trở nên hoang tàn, đổ nát. Những tảng đá lăn liên tục rơi xuống, mỗi bước đi của họ trở nên khó khăn hơn.
Thật không dễ dàng để bước đi, chưa kể phải mang theo thiết bị nặng. Họ phải cực kỳ thận trọng trong mọi hành động của mình. Những tảng đá lăn khiến họ phải luôn đề phòng rủi ro. Một bước sai lầm có thể khiến cả bức tường đá sụp đổ. Cuối cùng họ cũng đến được đáy núi lửa an toàn. Và nhân vật chính họ muốn quay là loài kỳ nhông này. Hàng năm chúng đến đây để đẻ trứng, bởi vì điều này có thể cung cấp nhiệt độ cho quá trình ấp trứng. Tất nhiên, cũng sẽ có một quá trình khó khăn và nguy hiểm. Một số sẽ bị chết bởi đá rơi, nhưng đối với chúng, nó đáng để mạo hiểm. Chúng ta có thể chỉ trèo xuống đây một lần, nhưng loài kỳ nhông này vì để tồn tại mà phải leo xuống miệng núi lửa mỗi năm. Điều này khiến chúng ta phải tôn trọng chúng. Ngoài những con cự đà này còn có kỳ nhông biển. Chúng phải đương đầu với những con sóng lớn mỗi ngày, không dễ để chụp ảnh chúng. Đáy biển đầy đá nhọn, một khi bị sóng cuốn đi rất dễ bị thương. Vì vậy chúng tôi phải xuống nước với đầy đủ trang bị. Không mất nhiều thời gian để chúng tôi phát hiện ra rằng việc đó khó hơn tưởng tượng. Vòng xoáy nước không ngừng khiến chúng tôi khó kiểm soát cơ thể. Chưa kể việc quay phim, mỗi lần tôi muốn chụp ảnh, chúng lại biến mất trong làn sóng. Sau này, chúng tôi phát hiện ra có thể bám vào tảng đá để tránh bị biển cuốn trôi. Anh nhanh chóng học được kỹ năng này, nhưng bạn chỉ có thể cầm máy quay bằng một tay, nhờ sức nổi của nước làm giảm trọng lượng của máy quay. Anh ấy đã có được những thước phim một cách hoàn hảo về nó. Trời không phụ lòng người, chúng tôi đã hoàn thành nhiệm vụ mà không bị tổn hại gì. Mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Cảm ơn ekip làm phim dũng cảm. Nhờ các bạn, chúng ta mới hiểu được sự kỳ diệu của sự sống trên trái đất. Video của chúng ta đến đây là hết rồi. Nhớ like và đăng ký kênh để cùng theo dõi những video mới nhất nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại.